Xin chào các bạn nuôi men đã đến đâu rồi? Thì sau các chuỗi video về các món bằng men tự nhiên như là bánh bao, bánh tiêu, bánh mì Việt Nam, thì hôm nay Phương sẽ hướng dẫn các bạn cách làm bánh mì sandwich. Phương sẽ sử dụng 100% men tự nhiên và dùng thêm cái phương pháp Juda này là một cái phương pháp hồ hóa bột giúp cho bánh có xớ thật là mịn và trắng. Tăng hàm lượng nước trong bánh hydration thì giúp cho bánh giữ được lâu hơn. Bánh mì sandwich bằng men khô công nghiệp thì Phương đã có video clip rồi. Trong công thức này thì mình sẽ dùng men tự nhiên. Men tự nhiên ở đây là Phương lấy từ trong tủ lạnh ra, nó có hơi tách nước chút xíu, nhìn có vẻ rất là yếu. Không sao hết, mình sẽ kích hoạt cho nó khỏe trở lại. Thì cách kích hoạt như thế nào cuối video clip Phương sẽ hướng dẫn cụ thể. Bây giờ mình sẽ vào công thức luôn để cho các bạn đã biết rồi thì các bạn không thấy nhàm chán ha. Mình sẽ cần ở đây là 90g men tự nhiên. Men này có hàm lượng nước hydration là 100%, tức là lượng nước và bột Phương nuôi bằng nhau. Phương đã cấy từ men con 30g, 30 nước và 30 bột để nở trong vòng 4 tiếng. Phương sẽ dùng cái men này và mình cho tiếp vào đây là 55g nước. Thì đây là cái bước mình sẽ tạo ra sweet levain. Gọi nôm na là mình sẽ tạo ra một cái phần bột cái trước khi cho vào cái công thức chính. Tiếp theo vào đây là mình sẽ cho 15g mật ong. Các bạn cũng có thể dùng đường cát. Bước này mục đích là giúp cho cái men cái của mình bớt độ chua. Men thì thích ngọt và cái bước này đồng thời cũng giúp cho tinh bột mau phân hủy, giúp cho men có thức ăn để nở nhanh hơn. Tiếp theo Phương sẽ cho vào đây là 110g bột làm bánh mì. Ở Việt Nam là số 13, còn ở bên Đức thì mình sẽ dùng số 550. Độ đạm của bột này Phương dùng là 12,5%. Mình sẽ để hỗn hợp này nở ở nhiệt độ phòng tầm 27-28 độ C là lý tưởng. Nếu men của bạn khỏe thì sẽ cần tầm 3 tiếng rưỡi đến 4 tiếng để nở gấp đôi. Bước tiếp theo Phương hướng dẫn các bạn làm cái phần Juda này. Juda là một cái dạng hồ hóa bột, có thể gọi nghĩa đen là mình khuấy trùng bột bằng nước sôi. Tỷ lệ nước trên bột là 1,5, tức là 20g bột, mình sẽ dùng 50g nước sôi. Mình cho vào và khuấy liền tay. Hỗn hợp này mình có thể là làm trước qua đêm cùng với lại cái bước 1, cho vào tủ lạnh. Mình cũng có thể làm hai cái bước 1 và bước 2 cùng trong một ngày. Cả hai cái bước này đều cần thời gian là 4 tiếng. Cái hỗn hợp bột Juda sẽ cần ít nhất là 4 tiếng trong tủ lạnh nha các bạn. Mục đích của cái việc làm hồ hóa này là giúp cho bột ngậm nước thật là nhiều, giúp bánh cho mình giữ được độ ẩm và độ tươi lâu hơn. Bây giờ là sau 4 tiếng mình sẽ tiếp tục làm vào phần bột chính, có nghĩa là bước 3. Phân lượng các nguyên liệu chi tiết mời các bạn bấm vào cái đường link ở bên dưới khung mô tả để xem vào trang web phương.kitchen.com. Ở đây mình sẽ sử dụng là 90g sữa lạnh, mình cũng có thể kết hợp 70g sữa lạnh và 20g whipping cream, kem tươi, giúp cho bánh có độ béo và thơm hơn. Tiếp theo là nửa cái trứng gà, thì trứng có cỡ to cỡ nhỏ, các bạn chỉ cân vào đây đúng cho mình là 25g. Cái phần dư còn lại thì mình có thể giữ để mình lát nữa phết lên mặt bánh. Các con số này có những cái số lẻ, các bạn cứ cân chính xác giùm Phương nha. Tại vì mình đã tính phần trăm tất cả các nguyên liệu trên lượng bột. Nếu các bạn làm tròn số hay là thay đổi phân lượng thì sẽ ảnh hưởng đến thành phẩm. Mình cho thêm nữa là 35g đường cát. Tiếp theo là cái phần bột Juda tối hôm qua mình đã chuẩn bị, hoặc là mình đã để ít nhất là 4 tiếng trong tủ lạnh. Mình cho hết cái phần bột này vào đây. Còn đây là cái phần men ở bước 1 thì mình sẽ dùng hết cái phần này luôn. Như hồi nãy Phương nói, nếu các bạn không muốn ủ 4 tiếng nhiệt độ phòng thì các bạn có thể để bột nghỉ trong vòng 1 tiếng, sau đó cho vào tủ lạnh và ủ qua đêm. Thì sáng ngày hôm sau các bạn làm bánh thì các bạn đã có bước 1 và bước 2 sẵn sàng. Bây giờ mình sẽ cho vào công thức bột chính. Tiếp theo là 185g bột. Phương vẫn dùng cái loại bột có độ đạm cao 12,5%. Nếu các bạn muốn cho bột sữa vào đây, mình có thể cho vào đây 5g. Thì lượng bột 185 sẽ phải trừ lại 5g, tức là còn 180g.
Sau khi bột nguyện thành khối thì mình cho vào đây là 5 gram muối. Và tiếp theo là 35 gram bơ lạc. Bơ này Phương cũng dùng là bơ lạnh. Cả quá trình nhồi mình chỉ nhồi ở mức trung bình, tức là ở đây Phương nhồi số 4/5/10. Lý do Phương dùng các nguyên liệu đều lạnh tại vì mình không có muốn men hoạt động trong lúc nhồi. Bột lạnh sẽ dễ nhồi hơn và có độ dẻo dai hơn. Mình sẽ kiểm tra độ đạt của bột sau khi nhồi bằng cách là mình sẽ cắt một cục bột nhỏ ra và các bạn dùng những ngón tay và mình kéo đều 4 cạnh ra và mình có thể tạo thành một cái màng mỏng như vậy, tức là bột đã đạt. Lưu ý là khi kiểm tra độ kéo màng của bột thì các bạn nên để cho khối bột nghỉ tầm 5 phút thì mình mới kiểm tra nha. Phương đo thử xem là khối bột của Phương là đang có nhiệt độ là 22 độ C. Độ pH là 5.8. Bây giờ mình sẽ bịt lại và mình đem để ở chỗ nào ấm ấm. Phương cho vào lò nướng không có mở nhiệt. Ở đây Phương kiểm tra thấy là đúng 27 độ C. Phương thường hay trích ra một phần bột nhỏ để kiểm tra độ nở của men. Tùy khí hậu nơi bạn ở thì trung bình mình sẽ cần là 2 tiếng rưỡi đến 3 tiếng. Lúc ủ là 4 giờ rưỡi, bây giờ là 7 giờ rưỡi tối, tức là sau 3 tiếng. Bột đã nở gấp đôi. Các bạn có thể lấy bột ra tạo hình sau 2 tiếng rưỡi thì mình thấy tốt hơn. Tại vì sau 3 tiếng thì bột nở hơi nhiều, cho nên là cái công đoạn tạo hình khi mà các bạn cán bột sẽ thấy có những cái bọt khí nó nổi và nó bể lớp bóp và cái mặt phẳng bánh cũng không có được bằng phẳng cho lắm. Đây là cái mẻ bột nhỏ của mình, nó cũng nở lên được. Phương kiểm tra độ pH từ 5.8 xuống còn 5.3 thì độ pH càng thấp tức là bột sẽ càng chua. Mình sẽ còn có công đoạn ủ bột sau khi tạo hình, cho nên hiện tại 5.3 là ổn. Về khuôn nướng thì Phương sẽ sử dụng khuôn sandwich. Ở đây là có chiều cao 11 cm, bề ngang 11 và bề dài là 21. Có 3 cái lỗ khí ở bên dưới để thông hơi. Còn không thì các bạn có thể sử dụng một cái khuôn hình chữ nhật bình thường cũng được. Phần bột này sẽ có trọng lượng tầm 660 g. Các bạn có thể chia làm 2 phần, mỗi phần là 330. Mỗi phần bột mình sẽ cầm trên tay và đập xuống vài phát cho bột mịn. Bình thường thì mình sẽ vê cục bột trong cái lòng bàn tay, nhưng mà cái cục bột này to quá cho nên là mình sẽ dùng cái phương pháp này. Sau đó Phương sẽ để cho hai cục bột này nghỉ tầm 15 phút. Sau 15 phút thì mình mới bắt đầu cán bột. Các bạn không cho bột nghỉ thì bột sẽ rất là khó cán và có hiện tượng là mình cán và nó sẽ co lại tại vì bột chưa được thư giãn. Phương sẽ cán miếng bột này dài ra và mình sẽ cuộn lại giống như là mình cuộn chả giò. Chiều dài khoảng chừng 1 gang tay. Trong lúc cán nếu mà bột dính quá các bạn có thể dùng thêm chút xíu bột khô để làm bột áo. Nhưng bột khô thì mình cũng sử dụng cần thiết nhất có thể, các bạn đừng có lạm dụng nhiều quá khiến cho bột sẽ bị khô. Thì những cuốn chả giò này sau khi nghỉ 15 phút thì mình mới lấy ra và tiếp tục cán dài ra và cuộn lại thêm một lần nữa. Các bạn cũng có thể không chia phần bột mà mình tạo hình thành một khối luôn cũng được. Nhưng mà tại vì do Phương thích là sau khi nướng mình sẽ có động tác là tách hai cái khối bột ra với nhau cho các bạn xem cái độ mịn của bột. Tiếp tục làm với lại phần bột còn lại. Đây là hình ảnh một lần thử nghiệm khác của Phương là mình chia làm 3 cục bột. Thì các bạn thấy là cái cục bột này nó mịn hơn cái cục hồi nãy đúng không? Do là Phương đã ủ 2 tiếng chứ không phải là 3 tiếng. Thì bột nó chưa có những cái rễ tre quá nhiều và chưa có những cái bọt khí to. Khi mà mình cuộn thì rất là mịn. Nhưng mà bù lại là cái thời gian ủ sau khi tạo hình thì sẽ lâu hơn. Nói chung tính từ cái thời điểm mà các bạn trộn bột chín đến lúc mà mình đem đi nướng, nếu để ở nhiệt độ phòng thì không nên quá 7 tiếng. Vì sau 7 tiếng thì bột sẽ có khả năng bị chua nhiều và men của bạn có thể là hơi yếu. Sau khi tạo hình bánh cho vào khuôn thì thời gian ủ tiếp theo nữa sẽ là 3 tiếng để cho cái phần bột này nở gấp đôi. Nếu không có thời gian đợi 3 tiếng các bạn có thể cho ngay vào tủ lạnh để qua đêm và sáng ngày hôm sau thì mình sẽ nướng. Đây là nửa cái trứng gà còn lại hồi nãy.
mình sẽ cho vào tí muối. Muối có tác dụng là phân hủy protein, thì giúp cho cái hỗn hợp nước phết của mình không có bị quằn quện. Cho vào đây nữa là 1 muỗng canh sữa. Còn đây là cái hũ bột mà mình chích ra khi nãy, thì nó cũng đã nở rất là đẹp. Cùng lúc này thì mình cũng thấy là bột ở trong khuôn đã nở gấp đôi. Sau 3 tiếng nhiệt độ phòng 27 độ C, Phương cũng đo thử độ pH là 4.8, cũng là tốt. Nói chung là mình không có để nó thấp hơn 4.5. 4.5 là sẽ rất là chua. 15 phút trước khi bột nở đạt thì mình nên mở lò 190 độ C có quạt. Sau khi nhiệt của lò đã đạt thì mình mới phết hỗn hợp trứng sữa này lên mặt bánh và cho vào lò nướng liền nha. Lưu ý là chỉ khi nào mà nhiệt nướng trong lò đạt thì mình mới phết, chứ các bạn phết xong rồi mà các bạn không nướng liền là bánh sẽ xẹp đó. Cũng như nướng bánh mì, trong lò nướng Phương có để một cái chén sỏi, và lát nữa mình sẽ tạo độ ẩm bằng cách là mình cho 200ml nước vào cái phần sỏi này. Còn nếu mà các bạn dùng khuôn có đậy nắp thì mình nên xịt chút xíu nước vào đây tạo độ ẩm. Sau khi cho khuôn bánh vào lò thì mình sẽ hạ nhiệt xuống còn 180 độ C, nướng 20 phút. Mình có châm vào đây chút xíu nước tạo độ ẩm. Nếu các bạn không nướng trần mà mình có đậy nắp thì mình cần tăng nhiệt thêm là 200 độ. Hôm nay thì Phương không có đậy nắp tại vì mình muốn ngắm bánh nở, cho nên là mình chỉ để 180 độ C trong vòng 20 phút đầu. Nhìn thấy bánh nở vậy các bạn có liên tưởng tới cái gì không? Mình thấy là giống như cái mông của em bé vậy đó. Sau đó lấy khay nước ra, hạ xuống 160 độ C và nướng tiếp 20 phút. Sẵn mở cửa lò lấy cái khay nước thì mình cũng xoay cái khuôn bánh dọc lại để cho nhiệt tỏa đều vào bánh. Bánh sau khi nướng đủ thời gian mình lấy liền ra khỏi khuôn nha, mình không có đợi bánh nguội mới lấy. Mình làm động tác dọng khuôn xuống 2 cái, sau đó trút bánh ra. Thao tác này sẽ giúp cho bánh không có bị thắt eo. Có thể là mỗi lò sẽ có cái nhiệt chỉnh khác nhau. Các bạn phải hiểu rõ lò nướng của mình. Đối với lò nhà Phương thì nhiệt như vậy là Phương thấy chuẩn. Màu bánh rất là đẹp. Phương quên nói là Phương để cái tầng thứ nhất từ dưới đếm lên. Còn nếu mà bánh nướng ra các bạn thấy có hơi bị sụm kết cấu, tức là bánh còn chưa đủ thời gian. Để tạo độ bóng bẩy, Phương có phết thêm chút xíu bơ. Bây giờ mình quan sát bên trong bánh. Rất là mịn và tơi thành những cái sợi tơ. Nhìn thành phẩm như vậy thì thật sự là giống như là một cái magic. Một sự kỳ diệu là mình chỉ dùng bột, nước và mình tạo nên những cái thành phẩm như vậy. Không hề có một chút hóa học hay là phụ gia gì hết. Nếu các bạn hỏi Phương có chua không thì Phương xin thưa là nếu mà mình là người làm bánh thì mình biết đây là bánh sử dụng men tự nhiên. Phương làm bánh cho mọi người thì mọi người ai cũng nói là không thấy vị chua. Phương hy vọng rằng các bạn thích công thức này và cũng làm thành công những ổ bánh ngon cho gia đình. Video hướng dẫn đến đây đã kết thúc. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn đây là Phương sẽ hướng dẫn các bạn cách kích hoạt men sau khi mình lấy trong tủ lạnh ra. Thì men của mình nuôi trữ trong tủ lạnh là tầm 50 gram. Sau 2 tuần không cho nó ăn thì nó có hiện tượng tách nước. Nhưng mà nó không có chết đâu nha các bạn. Các bạn chỉ cần đổ bỏ cái lớp nước này đi và mình ngoáy ở phía dưới lên và mình trích ra một phần. Phương sẽ lấy tầm 10 gram. Mình cho nó ăn tỷ lệ 1:5:5 hoặc là 1:33 cũng được, tùy theo cái lịch sinh hoạt của bạn. Với cái tỷ lệ 1:33 thì men sẽ nở trong vòng 7 đến 8 tiếng. Sau khi men nở gấp đôi thì bạn cứ tiếp tục cho ăn một lần nữa. Cứ như vậy mình phải cho ăn khoảng chừng 2 đến 3 lần trước khi mình sử dụng cái men đó vào cái phần sweet lemon của mình. Tuy là cần 90 gram men nhưng mà các bạn có thể nuôi tỷ lệ 40-40-40 thì cái phần dư mình giữ lại mình cho trở vô vào tủ lạnh. Trong quá trình làm có gì thắc mắc các bạn cứ để lại bình luận cho Phương nha. Phương cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau.